Năm 2000 là năm chuyển giao từ thế kỷ 20 sang thế kỷ 21, và cũng trong năm đó, series Super Sentai thứ 24, Mirai Sentai Time Ranger, hay còn được gọi là chiến đội tương lai, cũng đã được ra mắt. Vào thế kỷ 30, du hành thời gian trở thành bất hợp pháp sau một cuộc khủng hoảng nghịch lý thời gian. Cục Bảo vệ Thời gian được thành lập để theo dõi và ngăn chặn tội phạm thời gian. 4 học viên của cục đã bị tên Don Donero và đồng bọn lừa để họ du hành thời gian về thế kỷ 20 để thực hiện nhiều tội ác khác nhau. Để bảo vệ lịch sử, 4 học viên cùng nhau truy đuổi chúng. Tuy nhiên, khi đến thế kỷ 20, phi thuyền thời gian của họ bị trục trặc và không còn điều khiển được nữa, khiến họ, cho dù đã tiêu diệt được Donero thì cũng không thể trở về thế kỷ 30. Tại đó, họ gặp phải vấn đề nghiêm trọng. Chương trình Time Ranger yêu cầu 5 thành viên cho lần kích hoạt đầu tiên. Do đó, họ đã phải nhờ vào võ sĩ karate thời đó là Asami Tatsuya tham gia cùng họ để có thể trở thành Time Ranger. Nhân vật chính của hôm nay sẽ là Time Z và các thực thể của chúng. Time Z là hệ thống phòng thủ khẩn cấp được Cục Bảo vệ Thời gian chế tạo nhằm để đối phó với những tên phạm nhân bị ảnh hưởng bởi tác dụng phụ của ngủ đông. Time Z gồm 5 chiến cơ chuyên dụng để chiến đấu trên không, với 5 màu đặc trưng cho 5 thành viên của Time Ranger gồm đỏ, xanh, vàng, lục và hồng. Time Z1 được điều khiển bởi Time Red Asami Tatsuya, nhân vật chính và là một võ sĩ được kết nạp cho đủ yêu cầu kích hoạt chương trình. Time Z2 được điều khiển bởi Time Blue Ayase, một cụ tay đua có sở trường về các trận chiến có tốc độ cao và có khiếu hài hước. Time Z3 được điều khiển bởi Time Rin Sion, là người Hooper duy nhất còn sống sót sau khi hành tinh bị tiêu diệt vào năm 1984. Time Z4 được điều khiển bởi Time Yellow Doman, từng là một võ sĩ chuyên nghiệp với phong cách chiến đấu được gọi là gáp và có bản tính lăng nhăng. Time Z5 được điều khiển bởi Time Bin Yuri, là thành viên nữ duy nhất và đồng thời là chỉ huy của chiến đội Time Ranger, đang là sĩ quan cảnh sát liên bang của thế kỷ 30. Với các hệ thống chiến đấu tầm xa để giúp cho Time Ranger dễ dàng bắt giữ được đối tượng, là hệ thống gác tay đầu tiên của Super Sentai có đến 3 hợp thể khác nhau. Chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về 3 hợp thể đó ngay sau đây. Time Z Gamma với khẩu lệnh hợp thể 3D Time Z Gamma, 5 chiếc Time Z đã cùng kết hợp với nhau tạo thành một chiến cơ khổng lồ. Thiết kế có phần hơi cồng kềnh nhưng lại là hợp thể có tốc độ nhanh nhất trong 3 dạng hợp thể của Time Z. Time Z Gamma là hợp thể chuyên về chiến đấu tầm xa. Đầu tất sát của hợp thể này là Gamma Tornado. Time Z Gamma sẽ bay hình vòng tròn với tốc độ cao, tạo ra lốc xoáy Gamma để vừa tấn công vừa phòng thủ bằng sức gió, rồi dùng hợp thể Alpha để kết thúc. Đây là dạng hợp thể ít được xuất hiện nhất trong series, chỉ xuất hiện trong 5 tập là 5, 7, 12, 17 và 50. Time Z Gamma. Với khẩu lệnh hợp thể 3D Time Robo Beta thì ngay lập tức Time Z2, 3 trở thành đôi tay, Time Z4, 5 trở thành đôi chân. Cuối cùng Time Z1 sẽ là trung tâm, là hợp thể chuyên dụng để chiến đấu tầm xa với vũ khí chính là Player Magnum. Được thiết kế với thân hình thon gọn để tối ưu hóa khả năng di chuyển linh hoạt với tốc độ cao, dễ dàng đối đầu với những tên phạm nhân nhỏ nhắn, nhanh nhẹn hay bay lượn với khả năng tấn công tầm xa của Time Magnum. Time Robo Beta sử dụng tốc độ, sự nhanh nhẹn và khả năng bay của mình để đánh các đối thủ kém cơ động, để nhóm có thể kết liễu chúng với Time Robo Alpha. Đầu tất sát của hợp thể Beta là Player Magnum Maximum Output, là đòn tất sát có thể dùng để kết liễu mục tiêu, đã được dùng để tiêu diệt cơ thể robot của phạm nhân Velito trong tập 13.
Đây là điểm khác biệt do các tất sát đều sẽ bắt giữ phạm nhân. 타임 로봇 알파. Với khẩu lệnh hợp thể 3D Time Robot Alpha thì Time Z1 sẽ là trung tâm, nhưng sẽ được thay đổi phần đầu của robot. Tuy nhiên, có sự thay đổi tay chân của Time Z2, 3 và Time Z4, 5. Được thiết kế với thân hình đô con, vạm vỡ, nên Time Robot Alpha thiếu tốc độ và sự nhanh nhẹn của Beta. Nhưng bù lại, nó có sức mạnh và khả năng phòng thủ cao hơn. Hợp thể này thường được các Time Ranger sử dụng để kết thúc trận đấu sau khi sử dụng hợp thể Beta. Vũ khí của hợp thể này chính là chiếc khiên Chono, được tạo thành từ vỏ của Time Z4, Time Z5 và phần đuôi của Time Z1, cùng thanh kiếm không thời gian mà hợp thể triệu hồi từ bảng điều khiển trên ngực. Đầu tất sát của hợp thể là Breath Blizzard. Thanh kiếm không thời gian sẽ tách hai phần lưỡi kiếm sang ngang và tung một cú chém mạnh về phía phạm nhân. Khi kết thúc, hai phần lưỡi kiếm sẽ từ từ về vị trí cũ cùng với tiếng đồng hồ, và phạm nhân sẽ bị đóng băng ngay lập tức khi đồng hồ chỉ 12 giờ. Cả hợp thể Beta và Alpha đều được các Time Ranger sử dụng xuyên suốt cả series. 타임 로봇 베타. 레이어 마그나무. Như vậy, chúng ta đã cùng tìm hiểu xong về hợp thể Time Robot của chiến đội Time Ranger. Các bạn đánh giá thế nào về hợp thể vô cùng độc đáo của Time Robot khi có tới 3 dạng hợp thể khác nhau? Hãy cho bọn mình một like và subscribe nếu cảm thấy video hay, và hãy để lại comment những sản phẩm tiếp theo mà các bạn muốn review nhé. Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo. Bye bye!